Nếu bạn để ý một chút, bạn sẽ thấy một điều như thế này. Trong bữa cơm của người Việt Nam thì cơm là chính, thịt là món ăn được chú ý và rau đôi khi chỉ là món phụ. Và trên mâm ấy, rau thường bị bày ra rìa, còn thịt thì để ở giữa. Đi ăn quán cũng vậy, thường người ta sẽ gọi thịt trước, sau đó mới gọi rau, sau đó mới gọi canh. Nghe là chuyện bình thường nhưng thực tế đây là một vấn đề liên quan đến ẩm thực, sức khỏe và cả kinh tế xã hội. Có một sự thật đó là người Việt ít ăn rau. Trước hết hãy nói bằng số liệu cho dễ hình dung. Tổ chức Y tế Thế giới tức là WHO khuyến nghị mỗi người trưởng thành nên ăn ít nhất là 400 gram rau và trái cây mỗi ngày. Thế nhưng ở Việt Nam, khoảng 80% người trưởng thành nói rằng họ ăn ít hơn chỗ đó rau, quả mỗi ngày. Nói cách khác, chỉ có khoảng 20% dân số là ăn đủ rau theo tiêu chuẩn quốc tế. Tính theo cân thì trung bình một người Việt Nam ăn từ khoảng 90 cân cho đến 1 tạ rau một năm. Trong khi ở nhiều nước phát triển, con số này dao động từ 1 tạ 3 cho đến 1 tạ 8 rau một người một năm. Một số báo cáo còn chỉ ra sự chênh lệch rõ rệt. Đó là nhóm những người có thu nhập thấp thì ăn rau ít, còn nhóm những người có thu nhập cao thì ăn rau nhiều hơn. Và khoảng cách giữa hai nhóm này là gấp 3 lần nhau. Để hiểu tại sao người Việt lại ít ăn rau thì ta phải quay lại gốc của văn hóa ẩm thực, cái thói quen ăn uống của ông bà ta ngày xưa. Từ ngày xưa thì người Việt đã sống bằng nông nghiệp lúa nước, có thực mới vực được đạo, cái thực ở đây chính là cái cơm. Và mọi bữa ăn thì đều xoay quanh bát cơm và món ăn chỉ là những thứ đi kèm với cơm. Chính vì thế tiêu chí của bữa ăn Việt Nam luôn là ăn no trước, sau đó mới ăn ngon sau. Rau vốn nhẹ bụng, ít năng lượng, không giúp no nhanh nên không thể là điều chính ở trong bữa ăn được. Trong khi đó, thịt, cá cung cấp đạm béo khiến người dân cảm thấy ăn sướng mồm, ăn đủ chất. Thứ mà người nông dân xưa vốn rất thiếu. Cứ thế, từ đời ông bà đến thời cha mẹ cho đến thời chúng ta, tư duy ăn thịt cho nó quen miệng, ăn thịt mới ngon đã ngấm sâu. Bây giờ tuy đời sống đã khác nhưng thói quen đó vẫn còn giữ nguyên ở rất nhiều gia đình. Ngày xưa thì Việt Nam trong thời bao cấp, thịt hiếm, cá ít, trứng sữa là xa xỉ. Người dân nông thôn ăn rau là chính, rau muống luộc, rau lang, rau khoai, rau dền, vân vân, đủ các loại rau trồng hoặc là mọc quanh nhà. Những món canh rau thập cẩm như vậy chính là bữa cơm thường nhật của hàng chục triệu người. Rau thời đó thì không phải là một lựa chọn cho sức khỏe mà là một lựa chọn bất đắc dĩ. Cả nhà có bao nhiêu người thì cũng chỉ có vài miếng thịt mà thôi và lại phải chia đều cho nhau. Còn lại là toàn rau dưa. Thậm chí cái câu là rau cháo qua ngày, thịt cá mấy khi thấy mặt cũng nói lên mức độ khổ sở vào thời đó. Chính vì vậy trong tâm lý của người Việt, rau gắn liền với nghèo, còn thịt đồng nghĩa với ấm no, đồng nghĩa với đủ đầy. Thời ấy được ăn thịt lợn, thịt gà, thịt vịt mỗi tuần là niềm mơ ước. Thậm chí có người phải đợi đến ngày Tết mới được ăn thịt. Từ sau đổi mới, kinh tế phát triển, thu nhập tăng, thực phẩm dồi dào, thịt không còn là một điều gì đó hiếm hoi xa xỉ mà đã là biểu tượng của sự thành công. Thế là người Việt bắt đầu ăn bù. Cả đời cha mẹ ăn rau nên khi có điều kiện, họ ăn cho sướng cái miệng. Sáng thì phải phở bò, trưa thì phải cơm sườn, tối thì phải lẩu hải sản. Bữa nào cũng đầy ắp thịt, cá, tôm, còn rau thì chỉ là món phụ, rau làm cho có mà thôi. Và trong tâm lý của nhiều người, ăn thịt mới là sang, ăn thịt mới là có điều kiện, còn ăn rau là ngày xưa khổ mới phải ăn rau nhiều như thế thôi. Đi đám cưới, đi tiệc, mâm nào mâm đấy đầy thịt, đầy cá, ú ụ mà rất ít rau, chả ai quan tâm rau ở đâu cả. Nói cách khác, việc ăn thịt không chỉ là thói quen mà còn là một tuyên ngôn của sự đổi đời. Vì ăn rau từng là dấu hiệu của nghèo khó nên khi kinh tế đi lên, người ta nhiều khi lại cố tình tránh rau. Càng ít rau, càng nhiều thịt, càng cho cảm giác là nhà mình không còn nghèo nữa. Cái này giống như kiểu những người từng đi bộ trong cực khổ, sau có tiền nhất định phải mua ô tô dù chỉ đi loanh quanh, đi dạo hoặc đi cà phê gần nhà. Thậm chí trong ngôn ngữ cũng thể hiện rõ điều này. Cơm rau dưa thì tượng trưng cho sự khổ cực, còn cơm thịt, cơm cá thì tượng trưng cho sự ấm no và sung túc. Rau dần trở thành một món phụ chứ không còn là một món chủ đạo nữa. Trong bữa ăn hiện đại, rau được xem như cân bằng vị giác chứ không phải là nguồn dinh dưỡng. Thế hệ trẻ bây giờ, đặc biệt ở đô thị, còn xa cách hơn nữa với rau. Một phần với thức ăn nhanh, nào là pizza, nào là gà rán, nào là hamburger, thì lấy đâu ra rau ở trong đó. Rất ít rau, nhiều đạm, nhiều tinh bột. Một phần vì thiếu thói quen từ nhỏ, do bố mẹ ăn bù ngày xưa và nhiều khi cũng dạy con cái là ăn thịt nhiều vào, ăn rau ít thôi. Thế nên nếu hỏi một đứa bé là trẻ con thích ăn gì thì gần như chắc chắn nó sẽ trả lời là thích thịt nướng, thích xúc xích hay là thích một cái gì đó. Và hiếm khi có đứa nào trả lời là thích ăn rau muống. Điều này thì trái ngược với nhiều nước khác. Trong khi ở Nhật, ở Hàn, ở châu Âu, trẻ em được giáo dục từ nhỏ là ăn rau, có salad riêng, có phần rau trộn riêng. Thì ở Việt Nam, bữa cơm của bọn trẻ con này vẫn xoay quanh cơm, thịt, canh và rau thì hơi ít. Nghe hơi lạ nhưng đúng là vậy. Người Việt đang có xu hướng ăn để trả thù cái nghèo đói ngày xưa, tức là ăn những thứ ngày xưa không có. Giống như cách ông bà mình từng nói, ăn bù những năm tháng khổ cực.
Ngày xưa ăn rau cả tháng mới được miếng thịt, bây giờ có tiền thì ngày nào cũng ăn thịt. Ngày xưa Tết mới có thịt có cá, bây giờ thì ngày nào cũng có thịt có cá và ăn sung siểng như vậy. Và trong tâm lý đó, rau bị đẩy xuống tháp đáy của giá trị. Cái này nó ảnh hưởng đến tâm lý. Ví dụ như bây giờ có khách quý đến nhà chẳng hạn. Khi mà chúng ta mời khách quý thì chủ nhà bao giờ cũng nấu những món đắt tiền nhất và thường là những món thịt. Thịt bò, thịt gà, tôm, cua, cá. Còn rau thì hầu như là để cho có. Và gắp cho khách thì người ta gắp thịt chứ có ai gắp rau làm cái gì đâu. Ở các nước phương Tây thì salad rau được bày đầu tiên, trang trí cầu kỳ, có nước sốt riêng, có đĩa riêng. Còn ở Việt Nam, rau thường được bày cạnh bát nước chấm và ít ai để ý đó là rau gì. Một điều nghịch lý là gì? Đó là Việt Nam là nước trồng rất nhiều rau nhưng người dân lại ít ăn rau. Theo Tổ chức Nông lương Thế giới thì sản lượng rau ở Việt Nam mỗi năm là hơn 17 triệu tấn, thuộc vào loại top của toàn cầu chứ không đùa. Thế nhưng người dân thì lại cực kỳ ít ăn rau như vậy. Khi kinh tế phát triển, nhiều người không dừng lại ở mức ăn đủ chất mà chuyển sang ăn thừa chất, tức là ăn nhiều thịt, nhiều đạm, ít rau, coi đó là dấu hiệu của sự sung túc. Từ đó sinh ra những hệ quả như là béo phì, mỡ máu, tiểu đường hay là tim mạch cũng vì lười ăn rau. Theo thống kê, lượng tiêu thụ thịt ở Việt Nam đã tăng gấp 5 lần so với 40 năm trước, còn rau thì gần như là không tăng. Điều này tạo ra sự mất cân đối dinh dưỡng rõ rệt, và khi bệnh tật xuất hiện, người ta mới quay lại tìm rau thì đôi khi đã quá muộn. Rất nhiều người già Việt Nam đã phải ăn kiêng về huyết áp, tim mạch, tiểu đường mà nguyên nhân sâu xa là vì ăn bù quá đà trong suốt một thời gian dài, tức là ăn thịt, ăn cá quá nhiều. Thực ra, rau thì không nghèo, mà người nghèo thì cũng từng phải ăn rau. Bản thân rau là món quý đầy dinh dưỡng. Nếu ngày xưa rau là biểu tượng của khổ cực thì ngày nay nó nên trở lại đúng vị trí của nó là biểu tượng của sức khỏe và văn minh. Trên thế giới, xu hướng ăn thực vật đang lên ngôi. Người giàu bây giờ không khoe mâm thịt mà khoe bát salad, khoe một ly sinh tố, khoe nước ép rau củ. Ăn rau trở thành một phong cách sống hiện đại chứ không phải là ăn theo kiểu nhà nghèo của ngày xưa. Nhưng ở Việt Nam thì định kiến cũ đôi khi nó vẫn còn. Phải đến khi bị bệnh nhiều người mới bắt đầu ăn lại rau. Câu chuyện quay một vòng, nghèo ăn rau, giàu bỏ rau, rồi ốm đau lại ăn rau. Nhìn rộng ra, đây là chu kỳ phổ biến của những quốc gia nông nghiệp. Giai đoạn nghèo thì ăn rau nhiều, giai đoạn phát triển thì ăn thịt nhiều, giai đoạn giàu và nhận thức cao thì quay lại ăn rau với sức khỏe. Nhìn đâu xa đó chính là Nhật Bản. Nhật Bản đã từng trải qua điều này sau Thế chiến thứ hai. Ban đầu nghèo nên ăn rau, sau đó giàu lên thì ăn thịt. Đến khi tỷ lệ béo phì và bệnh tim mạch cao, họ mới quay lại với rau, rong biển, đậu nành và biến nó trở thành văn hóa ẩm thực lành mạnh. Việt Nam thì đang ở giai đoạn thứ hai, tức là ăn thịt nhiều và rau ít, chưa chuyển sang giai đoạn thứ ba là ăn rau với sức khỏe. Ngày xưa nghèo quá, ăn rau mãi thành chán, nên khi có điều kiện người ta ăn bù, ăn trả thù, ăn thịt, ăn cá, ăn sang cho đã đời. Cái tâm lý ăn thịt mới giàu này thật ra có gốc rễ rất sâu trong lịch sử, chứ không chỉ đơn thuần là thói quen hiện đại là như vậy. Nguyên nhân tiếp theo khiến cho người Việt Nam lười ăn rau có lẽ nằm ở cách chế biến. Rau rửa, cắt, luộc và quan trọng nhất cái khâu bảo quản để nó vất vả hơn là thịt. Thịt có thể để tủ đông cả tuần hoặc ra quán là có ngay một món nóng hổi. Chính yếu tố tiện lợi khiến người ta chọn thịt và chọn cá nhiều hơn. Khi đi làm ở thành phố, hầu hết mọi người ăn ngoài mà bữa cơm văn phòng hay là quán cơm bình dân chỉ có 1-2 món rau ít ỏi. Ăn vậy mỗi ngày dù không nhận ra, nhưng lượng rau nạp vào chỉ bằng một nửa ở mức khuyến nghị mà thôi. Ngược lại ở nông thôn, nơi vẫn còn thói quen nấu nướng tại nhà thì người ta ăn rau nhiều hơn. Nhưng khi lớp trẻ lên thành phố làm việc, lối sống thay đổi, thói quen ăn rau cũng dần mất đi. Nhìn sang các nước châu Âu, khẩu phần rau trái cây trung bình đạt khoảng 1 tạ 2 đến tạ 8 một người một năm. Người Ý, người Hy Lạp ăn rau gần như trong mọi bữa, từ salad buổi sáng cho đến những món súp vào buổi tối. Họ không xem rau là phụ mà là thành phần chính để tạo vị và giữ cân bằng cho bữa ăn. Có thể là sau 10 đến 20 năm nữa, khi mà dân trí dinh dưỡng tăng, xu hướng ăn rau xanh sẽ trở lại ở Việt Nam giống như ở Nhật Bản hay là Hàn Quốc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.